cập nhật tốc độ phát triển quân sự như vũ bão của Trung Quốc, chưa hài lòng ở mức 2 triệu quân lính. Nước này đang tăng cường chiêu binh mãi mã, nâng cao quân số, quyết không để kế hoạch xây dựng quân đội hiện đại đẳng cấp thế giới chỉ là lời nói suông. Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng đang khiến thế giới khiếp đảm với vũ khí siêu thanh, đồ chơi khủng, giúp Bắc Kinh dư sức nắm thóp Mỹ. Từng cho Bắc Kinh chẳng khác nào hổ giấy, giờ đây Washington phải giật mình thon thót vì khinh địch. Cục diện hiện nay đang diễn ra như thế nào? Hiểm nguy chưa dừng lại ở đó, dù không khẳng định nhưng dường như Trung Quốc đang chạy đua vũ khí hạt nhân. Điều này khiến Mỹ như ngồi trên đống lửa, kêu gọi Bắc Kinh đàm phán. Thái độ của ông lớn châu Á ra sao? Liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan, Trung Quốc vừa điều tới 27 chiến cơ tân tiến phá đảo vùng trời Đài Loan, hòn đảo đanh thép tuyên bố sẵn sàng tiếp chiêu. Vừa qua, quân đội Đài Loan đã tiếp nhận nguyên mẫu máy bay huấn luyện nội địa, tăng cường khả năng phòng vệ trước Trung Quốc ngày đêm lầm lè. Đại diện Ý gọi Đài Loan là người khổng lồ thầm lặng, tại sao lại như vậy? Một số tin tức đáng chú ý khác, Israel lo ngại Iran sẽ phá vỡ giới hạn hạt nhân. Trung Quốc, Nga, Iran tổ chức họp riêng về vấn đề hạt nhân. WHO cảnh báo nguy cơ Omicron gây bùng phát toàn cầu là rất cao. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng gọi tắt là SCMP, Trung Quốc đã mở rộng lực lượng chiến đấu để thích ứng với những thách thức quân sự trong tình hình mới, bất chấp những nỗ lực tinh giản biên chế suốt nhiều năm qua. Trong một báo cáo được xuất bản vào giữa tháng 11 bởi People Daily, nhà bình luận quân sự Yong Xin cho biết, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã tối ưu hóa cơ cấu nhân sự của mình bằng cách triển khai thêm quân để đảm bảo nhiều vị trí, trong khi tinh giản hoặc lược bỏ những vị trí không thiết yếu. Báo cáo tập trung nêu chi tiết những cải cách của Chủ tịch Tập Cận Bình trong thập kỷ qua, và trong đó Yong cho biết quân đội hiện có khoảng 2 triệu người, giảm đáng kể so với mức đỉnh điểm hơn 6 triệu vào giữa cuộc chiến tranh Triều Tiên những năm 1950. Nhưng có vẻ POA vẫn còn nhiều việc phải làm để hiện thực hóa mục đích của mình. Theo ông Yong, hệ thống chỉ huy của quân đội Trung Quốc không có hệ thống, cấu trúc của quân đội không đủ vững chắc và hệ thống chính sách chậm trễ, hạn chế nghiêm trọng các hoạt động phòng thủ của POA. Nếu những vấn đề này không được giải quyết, thì các kế hoạch xây dựng một quân đội hiện đại đẳng cấp thế giới chỉ là lời nói suông. Một nguồn tin giấu tên cho biết, hầu hết trong số 300.000 vị trí được loại biên lần này đến từ các đơn vị không tham chiến, bao gồm Tổng cục Chính trị, Hậu cần tổng hợp, 5 tập đoàn quân cũng như nhân viên phục vụ các cựu chiến binh. Nguồn tin cho biết thêm các đơn vị được bổ sung nhân sự thuộc lực lượng không quân, lực lượng tên lửa và lực lượng hỗ trợ chiến lược. Bên cạnh đó, các đơn vị lính dù của POA cũng đã được nâng cấp từ cấp sư đoàn lên lữ đoàn. Đồng thời, số lượng phi công cũng được gia tăng đáng kể để điều khiển máy bay chiến đấu thế hệ mới như J-20, J-16, J-10C. Ngoài ra, thì lực lượng Hải quân Trung Quốc cũng được mở rộng về quy mô nhân sự và khí tài để tăng cường bảo vệ các tuyến đường thương mại huyết mạch trên biển. Tờ SCMP trước đó cũng đưa tin, POA có kế hoạch mở rộng quân đoàn thủy quân lục chiến từ 20.000 người lên 100.000 người, tăng số lượng lữ đoàn từ 2 lên 10. Một số binh sĩ sẽ đóng tại các cảng mà Trung Quốc hoạt động ở Djibouti, thuộc vùng sừng châu Phi, và Gwadar ở Tây Nam Pakistan. Mục tiêu của ông Tập là biến POA thành một lực lượng chiến đấu hiện đại vào năm 2027, POA tròn 100 năm, và một quân đội đẳng cấp thế giới ngang hàng với Hoa Kỳ vào năm 2050. Trong một bài luận khác trong cuốn sách, Liu Yangtong, một nhà bình luận quân sự khác, cho biết rủi ro đối với an ninh của Trung Quốc đang gia tăng khi nước này chịu áp lực lớn hơn về công nghệ, kinh tế và chính trị từ một số quốc gia khác. Ngay bây giờ, chúng ta đang phải đối mặt với nguy cơ chiến tranh. Quân đội cần khẩn trương nhận thức rằng một cuộc chiến có thể xảy ra trong một đêm, nên chúng ta chuẩn bị đầy đủ và sẵn sàng chiến đấu mỗi lúc, Liu viết. Chưa dừng lại ở đó, cú trở mình về quân sự của Trung Quốc khiến các siêu cường như Mỹ cũng phải e dè. Hôm 29 tháng 11, các chuyên gia quân sự Mỹ cảnh báo nước này cần phải tăng cường năng lực phòng thủ trước các mối đe dọa từ vũ khí siêu thanh thế hệ mới của Trung Quốc. Thực vậy, các hệ thống phòng không, tàu chiến mặt nước và tàu ngầm của Washington hiện tại không phải là đối thủ của các vũ khí này. Giới chuyên gia còn cảnh báo, Washington hiện chỉ còn là cái bóng của chính mình trong quá khứ và đang ngây thơ trước tham vọng bá quyền của Bắc Kinh. Lo ngại là hoàn toàn có lý do khi thời gian gần đây, theo bài xã luận mới đây của tờ The Sun, giới lãnh đạo Trung Quốc đã công khai mục tiêu cân bằng quân sự với Mỹ trong những năm tới. Hồi tháng 7 vừa qua, Trung Quốc đã thử nghiệm thành công vũ khí bội siêu thanh, có khả năng đánh trúng bất kỳ mục tiêu nào trên thế giới chỉ trong vòng vài phút và vượt qua được mọi hệ thống phòng thủ tân tiến nhất hiện nay. Động thái này của Trung Quốc là đòn chí mạng nhằm vào Mỹ khi chỉ vài tháng trước đó, Nga đã thử thành công tên lửa bội siêu thanh 3M22 Zircon. Với tình hình này, thì Mỹ sẽ phải lưỡng đầu thọ địch, liên minh hai nhà Nga-Trung trong thời gian tới. Nhà nghiên cứu Sam Armstrong thuộc Hiệp hội Henry Jackson nói với tờ The Sun, sau thời kỳ chiến tranh lạnh, các quốc gia phương Tây đã có phần chủ quan khi họ cho rằng Trung Quốc và Nga chỉ là hổ giấy và không thể đe dọa được ai.
Tuy nhiên, thực tế đã chứng minh nhận định đó là sai, và sớm muộn gì Mỹ và đồng minh cũng sẽ phải nghiêm túc suy nghĩ lại về tư duy chiến lược. Khi đưa vào trực chiến, bộ đôi tên lửa siêu thanh của hai nhà Nga-Trung sẽ dễ dàng xóa sổ mọi mục tiêu trên đất liền trên biển của Mỹ và đồng minh chỉ trong vòng một nốt nhạc. Chuẩn tướng lực lượng tác chiến không gian Mỹ David Thompson thừa nhận hiện tại Washington đang bị hụt hơi trong cuộc đua vũ khí siêu thanh với Nga và Trung Quốc. Trong một nỗ lực nhằm giải tỏa áp lực cho Mỹ, Tổng thống Joe Biden đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Tập Cận Bình về việc tránh đối đầu căng thẳng. Tuy nhiên, theo giới quan sát, thì Bắc Kinh sẽ không dễ dàng từ bỏ cơ hội trời cho này để gây sức ép lên Mỹ bởi chính họ hiểu rằng chỉ có sức mạnh quân sự mới có thể chế ngự được Mỹ. Hiện tại, Trung Quốc đang trong quá trình hoàn thiện hàng không mẫu hạm thứ 3 của mình, Tuyết 003, nhằm gia tăng đáng kể sức mạnh hải quân của mình, trong bối cảnh mọi ngã đường thông ra đại dương đều bị Mỹ và các đồng minh bao vây. Theo những gì Bắc Kinh công bố, tàu sân bay mới này có sức mạnh ngang ngửa với lớp tàu Nimitz huyền thoại của Mỹ và sẽ tích hợp các công nghệ tiên tiến nhất hiện nay như trí tuệ nhân tạo, máy phóng thế hệ mới, hệ thống thủy lực năng suất cao. Trong khi Trung Quốc tăng tốc chạy đua vũ khí hạt nhân, Mỹ lại muốn đàm phán để xoay chuyển tình hình. Tuy nhiên, điều đáng nói là Washington hiện không có đường dây nóng trao đổi về hạt nhân với Bắc Kinh. Hai nước cũng chưa bao giờ có cuộc trò chuyện chuyên sâu và nghiêm túc về các hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ ở Thái Bình Dương, hay các vụ thử vũ khí siêu thanh có khả năng nằm ngoài vùng kiểm soát của các vệ tinh Mỹ nếu cuộc chiến tranh hạt nhân xảy ra. Đồng thời, giới chức Trung Quốc liên tục từ chối đề xuất tham gia các cuộc đàm phán kiểm soát vũ khí vì cho rằng Hoa Kỳ và Nga đều đã triển khai số đầu đạn hạt nhân nhiều hơn gấp 5 lần so với số lượng mà Bắc Kinh sở hữu. Được biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden đang tìm cách thay đổi tất cả các rào cản này. Theo The New York Times dẫn ý kiến các quan chức Mỹ, Washington đang đi từng bước. Trước tiên, Nhà Trắng sẽ thúc đẩy đàm phán để tránh các cuộc xung đột ngẫu nhiên, sau đó mở rộng sang thỏa thuận về chiến lược hạt nhân của mỗi quốc gia và ngăn chặn bất ổn từ cuộc tấn công trên không gian mạng. Cuối cùng, có thể là vài năm nữa, hai quốc gia có thể bắt đầu thảo luận và kiểm soát vũ khí bằng một hiệp ước hoặc thỏa thuận về các quy tắc hành động chung. Trong cuộc gặp thượng đỉnh mới đây, ông Joe Biden cũng đã kêu gọi nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình thúc đẩy một cuộc hội đàm ổn định chiến lược. Theo các nhà quan sát, Mỹ đang nóng lòng muốn đàm phán cùng Trung Quốc. Vốn dĩ các giới chức Mỹ nhận định tình hình cấp bách hơn những gì Nhà Trắng đã thừa nhận công khai với truyền thông. Họ thật sự lo sợ nguy cơ bùng nổ một cuộc chạy đua vũ trang mới với vũ khí siêu thanh, vũ khí không gian và vũ khí mạng. Tất cả tạo ra một vòng xoáy khó đối phó. Do đó, sau một thời gian lơ là, Washington đang tập trung theo dõi sát sao và lên kế hoạch kìm hãm sự phát triển năng lực hạt nhân của Trung Quốc. Đáng chú ý, Mỹ có thể muốn định hướng quan hệ Mỹ-Trung về vấn đề hạt nhân sẽ đi theo con đường tương tự với Nga. Jake Sullivan, cố vấn an ninh của quốc gia Nhà Trắng từng đánh giá, các thỏa thuận về kiểm soát vũ khí hạt nhân Nga-Mỹ có giá trị lịch sử sâu sắc và hy vọng Mỹ-Trung cũng sẽ thúc đẩy cuộc đối thoại như vậy. Đầu tháng này, Lầu Năm Góc công bố báo cáo cho thấy quy mô kho vũ khí hạt nhân của Trung Quốc có thể tăng gấp 3 lần vào năm 2030, lên tới 1.000 đầu đạn. Tuy nhiên, mối quan tâm của chính quyền không chỉ là số lượng vũ khí, mà là công nghệ mới, và đặc biệt là kế sách của các nhà chiến lược hạt nhân Trung Quốc về vũ khí phi truyền thống. Do đó, không loại trừ khả năng Mỹ sẽ bơm thêm ngân sách quân sự để thoát cảnh lép vế trước đại kình địch Trung Quốc. Ở diễn biến khác, bị Trung Quốc ngày đêm lầm lề nên ông lớn bên kia eo biển càng mạnh, Đài Loan còn sốt vó. Câu chuyện điển hình là màn thực thi chiến lược vùng xám không ngơi nghỉ của Bắc Kinh, tức đều đặn đưa máy bay quân sự uy hiếp vùng trời hòn đảo. Hôm 29 tháng 11, sau khi ông lớn châu Á huy động tới 27 máy bay quân sự, trong đó có cả máy tiếp dầu, máy bay ném bom hạt nhân và dàn tiêm kích tiên tiến rình rập hòn đảo, lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính cho rằng Trung Quốc đang cố gắng làm kiệt quệ tinh thần lực lượng vũ trang hòn đảo, thử lửa không quân, nhưng Đài Bắc có khả năng đáp trả. Ông đề cập đến việc dàn chiến cơ hòn đảo đã xuất kích ngăn chặn những vị khách không mời từ bên kia eo biển. Trung Quốc có thể có sức mạnh này, nhưng lực lượng phòng vệ Đài Loan đã chứng minh được rằng chúng tôi có các đòn đáp trả mạnh mẽ. Ông Khâu nói, tuy nhiên nhà lãnh đạo vẫn lưu ý rằng tình hình đang rất nghiêm trọng và hòn đảo sẽ tiếp tục nghiên cứu về các loại máy bay mà Trung Quốc đang sở hữu để lên kế hoạch phòng thủ trong tương lai. Trong đợt xâm nhập quy mô lớn hôm 28 tháng 11, 18 tiêm kích cùng 5 máy bay ném bom hạt nhân được ví như đồ chơi khủng của Trung Quốc đã dàn bắt quái trận uy hiếp không phận Đài Loan. Đáng chú ý là sự xuất hiện của một máy bay tiếp nhiên liệu trên không Y-20. Theo MND, các máy bay ném bom và 6 trong số tiêm kích đã lượn quanh khu vực phía nam của Đài Loan, sau đó đi qua kênh Ba Sĩ, nơi ngăn cách hòn đảo với Philippines và tiến ra Thái Bình Dương trước khi quay trở lại Trung Quốc.
Máy bay tiếp nhiên liệu trên không Y-20 đã thấp tùng dàn máy bay quân sự này. Giới quan sát cho rằng đây có thể là cách Bắc Kinh chứng minh khả năng tiếp nhiên liệu tầm xa cho các máy bay chiến đấu. Đây vốn là gót chân an sinh mà quân đội nước này đang ra sức cải thiện. Trước màn thử lửa đầy sát khí của ông lớn bên kia eo biển, không quân Đài Loan đã lập tức điều chiến đấu cơ xuất kích cảnh báo và triển khai hệ thống tên lửa phòng không theo dõi phi đội của Trung Quốc. Mặc dù Đài Bắc đã 5 lần 7 lượt lên án các hành vi xâm nhập không phận, nhưng Bắc Kinh vẫn làm ngơ và cho rằng Trung Quốc chỉ đang tập trận để bảo vệ chủ quyền đất nước. Luôn xem Đài Loan là lãnh thổ chờ thống nhất, Trung Quốc tuyên bố sẽ sớm đưa hòn đảo trở về đất mẹ Trung Hoa đại lục bằng mọi giá, không loại trừ khả năng dùng vũ lực. Nói là làm, hôm 29 tháng 11, lực lượng không quân Đài Loan cho biết sẽ tiếp nhận và tiến hành thử nghiệm nguyên mẫu thứ 3 của dòng máy bay huấn luyện phản lực đầu tiên HJT, có định danh là Rare Vigor, do hòn đảo phát triển, nhằm đánh giá toàn diện trước khi quyết định đưa vào sản xuất hàng loạt. Chiếc máy bay Made in Taiwan này có số hiệu là 11003, được phát triển bởi Tập đoàn Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ, gọi tắt là AIDC, do Đài Loan tài trợ. Nguyên mẫu nói trên đã hoàn thành xuất sắc các bài kiểm tra của nhà sản xuất trước khi được chuyển giao cho quân đội. Lần thử nghiệm gần đây nhất là vào ngày 21 tháng 10 vừa qua. Dự kiến thì chiếc máy bay nói trên sẽ cất cánh vào lúc 9 giờ sáng từ căn cứ không quân Tai Chung, nơi đặt tổng bộ của ADIC, và hạ cánh tại căn cứ không quân Tai Tung, phía đông nam hòn đảo vào lúc 10 giờ sáng. Theo kế hoạch được Đài Loan công bố, dự kiến sẽ có một màn chào đón long trọng dành cho thành viên mới này. Năm ngoái thì hai nguyên mẫu của HJT lần lượt mang số hiệu là 11001 và 11002 cũng đã được sản xuất và tiến hành thử nghiệm vào tháng 6 và tháng 12. Chiếc nguyên mẫu lần thứ tư với số hiệu là 11004 cũng đã hoàn thành và thử nghiệm vào thứ Bảy vừa qua tại Đài Trung. Kết quả thử nghiệm của 4 nguyên mẫu nói trên sẽ được các chuyên gia đánh giá toàn diện trước khi chọn ra quán quân để sản xuất hàng loạt. Dự kiến sẽ có tổng cộng 66 HJT sẽ được chuyển giao trước cuối năm 2026. Trong đó 8 chiếc vào năm 2022, 17 chiếc trong năm 2023, 18 chiếc trong năm 2024, 18 chiếc trong năm 2025 và 3 chiếc trong năm 2026, và là một sự bổ sung đáng kể cho lực lượng không quân Đài Loan trong bối cảnh Trung Quốc đang lăm le. Dự án HJT được khởi xướng vào năm 2017 nhằm thay thế máy bay huấn luyện AT-3 có tuổi đời hàng chục năm tuổi và dòng máy bay F-5EF. Kể từ khi cho phép mở văn phòng đại diện Đài Loan tại thủ đô của mình, Litva đã phải liên tục hứng chịu những áp lực từ phía Trung Quốc. Bất chấp điều này, các nhà lập pháp từ các quốc gia Baltic bao gồm Litva, Latvia và Estonia vẫn đang thực hiện chuyến thăm đến hòn đảo. Trong buổi nói chuyện vào đầu tuần qua giữa lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn với đại diện các quốc gia Baltic, bà Thái đã khẳng định Đài Loan và châu Âu phải làm việc cùng nhau để bảo vệ chống lại chủ nghĩa độc tài và thông tin sai lệch. Bà Thái cũng đồng thời bày tỏ quyết tâm sẽ bảo vệ nền dân chủ của hòn đảo. Giờ đây, thế giới phải đối mặt với những thách thức do sự mở rộng của chủ nghĩa độc tài và mối đe dọa của thông tin sai lệch. Đài Loan sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm chống lại thông tin sai lệch với các bạn bè châu Âu. Chúng tôi phải bảo vệ các giá trị chung của mình để đảm bảo lối sống tự do và dân chủ của chúng tôi, nguyên văn bà Thái chia sẻ. Madas Madakes, lãnh đạo nhóm hữu nghị Đài Loan của Quốc hội Litva, nói với bà Thái rằng nhóm của họ đang ở Đài Bắc để bày tỏ tình đoàn kết với hòn đảo này. Tuy vậy, không có quốc gia thành viên Liên minh châu Âu nào có quan hệ chính thức với Đài Loan. Nói riêng về Litva, Hoa Kỳ đã ủng hộ mạnh mẽ đồng minh NATO này trong cuộc đấu khẩu với Trung Quốc. Trong lúc đó thì ở nội bộ đất nước, Litva cũng đang phải đối mặt với sức ép từ Nga và Belarus, mà cụ thể là làn sóng khủng hoảng di cư ở biên giới với Belarus. Những tín hiệu tích cực từ các nước trên trường quốc tế dành cho Đài Loan liên tục được ghi nhận. Mới đây thì đại diện hàng đầu của Ý tại Đài Loan đã ca ngợi hòn đảo này là người khổng lồ thầm lặng của chuỗi cung ứng toàn cầu. Đại diện Ý còn mong muốn được hợp tác chặt chẽ hơn lĩnh vực bán dẫn hàng đầu thế giới. Vai trò của Đài Loan trong chuỗi sản xuất toàn cầu hầu như không được chú ý cho đến gần đây. Điều này có thể liên quan đến thực tế là các công ty Đài Loan không phải lúc nào cũng có sức mạnh thương hiệu mạnh. Người đứng đầu Văn phòng xúc tiến kinh tế, thương mại và văn hóa Ý tại Đài Bắc, ông David Gallio, nói với CNA trong một cuộc phỏng vấn gần đây. Tuy nhiên, ông Gallio nhận định sự thiếu hụt của chip toàn cầu đã thay đổi điều đó và làm sáng tỏ thế mạnh của Đài Loan trong lĩnh vực chiến lược quan trọng. Và từ đây thì vị trí mạnh mẽ của Đài Loan trong sản xuất chất bán dẫn khiến cho tất cả các quốc gia đều quan tâm hợp tác. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Hôm 28 tháng 11, Thủ tướng Israel Naftali Bennett bày tỏ lo ngại rằng Iran sẽ không tuân thủ các ràng buộc về hạt nhân sau khi các cường quốc G5+1 dường như đã đạt được thỏa thuận nới lỏng các lệnh trừng phạt nhắm vào Tehran.
Lo ngại của Israel là hoàn toàn có cơ sở khi mới đây các nhà đàm phán hạt nhân của nhóm G5+1 đã nhóm họp tại thủ đô Vienna, Áo nhằm tìm cách nối lại thỏa thuận hạt nhân 2015 với Iran, nhưng đã bị cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump xé bỏ năm 2018. Israel tuy không phải là một bên tham gia vào các vòng đàm phán vào năm 2015, nhưng đã nhất quyết phản đối hiệp ước này vì cho rằng nó chẳng có nghĩa lý gì với Iran và vô hình chung đã hợp thức hóa việc phát triển vũ khí hạt nhân của Tehran, dù bằng cách này hay cách khác. Đối với Israel, Iran là kẻ thù không đội trời chung và các nhà lãnh đạo Israel luôn duy trì chính sách đe dọa quân sự hoặc tấn công phủ đầu bất kỳ kẻ thù nào ngáng đường hoặc cố tình phát triển hạt nhân. Tuy nhiên, Iran đã lên tiếng bác bỏ các cáo buộc này và tuyên bố rằng họ phát triển công nghệ hạt nhân vì mục đích hòa bình. Phát biểu trước báo giới, ông Bennett cho biết, chúng tôi hết sức quan ngại về việc một số quốc gia sẵn sàng gỡ bỏ các lệnh trừng phạt và cho phép dòng tiền hàng tỷ đô la được tự do đổ vào Iran để đổi lấy những cam kết mập mờ về tiến trình hạt nhân. Đây là thông điệp rõ ràng mà chúng tôi muốn truyền tải đến Mỹ và các nước tham gia đàm phán với Iran. Dù được đánh giá tích cực, nhưng nhiều chuyên gia cho biết vòng đàm phán lần này tại Vienna có khả năng không thu được gì khi thời gian gần đây Iran liên tục làm giàu uranium nhằm tạo ra lợi thế trong các cuộc mặc cả với phương Tây. Chính hành động nguy hiểm này đã phủ bóng đen lên việc cố gắng nối lại thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Trong một thông tin được hé lộ bởi đại diện thường trực của Nga tại các tổ chức quốc tế có trụ sở tại Vienna, Mikhail Ulyanov, ba nước Iran, Trung Quốc và Nga đã tổ chức các cuộc tham vấn ba bên không chính thức trước khi bắt đầu cuộc đàm phán tại Vienna hôm 29 tháng 11 về việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran. Theo bài chia sẻ trên trang Twitter của mình vào Chủ nhật 28 tháng 11, ông Ulyanov đã viết, Trung Quốc, Iran và Nga đã tổ chức các cuộc tham vấn không chính thức ba bên hôm nay để chuẩn bị cho việc chính thức nối lại cuộc nói chuyện ở Vienna vào ngày 29 tháng 11. Việc trao đổi quan điểm trước giữa ba nước là hữu ích, trước hết là để hiểu rõ hơn về lập trường đàm phán của Iran. Vòng đàm phán thứ 7 về việc khôi phục kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA về chương trình hạt nhân Iran năm 2015, hay còn được biết đến với cái tên rộng rãi hơn là thỏa thuận hạt nhân Iran, đã bắt đầu vào ngày hôm qua 29 tháng 11. Trước đó, các vòng đàm phán đã bị đình trệ kể từ tháng 6 do các cuộc bầu cử ở Iran và việc thành lập chính phủ mới ở nước này. Cũng liên quan đến Nga, hôm 28 tháng 11, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã có màn đáp trả gay gắt trước tuyên bố của Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky. Thời gian gần đây, các nước phương Tây và Ukraine cho rằng Nga đang lên kế hoạch tấn công Ukraine trong bối cảnh Moscow tăng cường điều động binh lực ở biên giới với Kiev. Tuy nhiên, Nga đã bác bỏ mọi cáo buộc liên quan. Mới đây, ông Zelensky đã lên tiếng yêu cầu Tổng thống Nga Vladimir Putin phải phát biểu công khai rằng Nga không có kế hoạch tấn công Ukraine, như vậy mới mong xóa bỏ được ngờ vực. Phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov phản pháo rằng việc Nga có ý định đột kích nước nào là một ý tưởng hoang đường, vô căn cứ. Moscow chưa bao giờ ấp ủ, thậm chí là nảy ra ý tưởng gây bất ổn cho nước khác. Nga là một quốc gia yêu chuộng hòa bình, quan tâm đến mối quan hệ tốt đẹp với các nước láng giềng, ông Peskov nhấn mạnh. Phát ngôn viên Điện Kremlin cho rằng những đồn đoán vừa qua là nhằm gây hấn và tạo dựng kịch bản che giấu để phát động cuộc chiến của chính Ukraine. Moscow cũng đang cáo buộc chính quyền Kiev mưu tính tấn công vào Donbass, miền đông nước này để triệt hạ lực lượng ly khai do Nga hậu thuẫn. Đó sẽ là một sự liều lĩnh hoàn toàn, ông nói và lên án truyền thông Hoa Kỳ, Anh và Ukraine đặt điều vu khống. Chúng tôi nghĩ rằng truyền thông Mỹ và Anh đã gieo rắc thông tin sai lệch ở Ukraine và chính các chính trị gia Kiev cũng ủng hộ điều này. Đó là những điều không chấp nhận được. Nói về biến chủng coronavirus mới Omicron, kể từ khi được báo cáo lần đầu vào ngày 24 tháng 11 ở Nam Phi, biến chủng này đã giành trọn sự quan tâm của toàn thế giới. Hôm thứ Hai ngày 29 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa tuyên bố thêm một thông tin, đó là biến thể này có khả năng bùng phát làn sóng lây nhiễm toàn cầu rất cao và gây ra hậu quả nghiêm trọng ở một số khu vực. Cơ quan Liên Hợp Quốc kêu gọi 194 quốc gia thành viên đẩy nhanh việc tiêm chủng cho các nhóm có nguy cơ cao để đảm bảo giảm thiểu được tác động của biến chủng nhằm giữ vững các thành trì y tế thiết yếu. Biến thể Omicron này có một số lượng lớn các đột biến chưa từng có, trong đó có một số đột biến đe dọa đến quỹ đạo ổn định của đại dịch. Tác động của nó đến các nhóm dân số dễ bị tổn thương sẽ rất đáng kể, đặc biệt là ở các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp, WHO cho biết. Tuy vậy, thông tin tích cực là không có trường hợp tử vong nào liên quan đến Omicron được báo cáo, mặc dù cần nghiên cứu thêm để đánh giá liệu biến thể này có khả năng phá vỡ hàng phòng thủ vaccine hoặc kháng thể của những người đã từng mắc COVID-19 biến thể khác hay không.
Hiện tại, biến thể Omicron đã lan rộng khắp thế giới, với những trường hợp mới được tìm thấy ở Hà Lan, Đan Mạch và Úc, ngay cả khi nhiều quốc gia áp dụng các hạn chế đi lại để cố gắng giữ kín bản thân. Hôm thứ Hai ngày 29 tháng 11, Nhật Bản cho biết họ sẽ đóng cửa biên giới với nước ngoài. Cùng với đó, Israel thực hiện các biện pháp phòng dịch cứng rắn nhất. WHO trong hướng dẫn mới nhất của mình cũng nhắc lại lời khuyên rằng các quốc gia nên điều chỉnh các quy định du lịch quốc tế một cách kịp thời, đồng thời khẳng định sẽ có thêm lời khuyên cho thế giới. Trước tình hình dịch chuyển biến phức tạp, hôm 29 tháng 11, Úc cho biết sẽ tạm hoãn việc mở cửa trở lại biên giới quốc tế sau khi nước này ghi nhận 5 trường hợp nhiễm biến thể coronavirus Omicron mới đầu tiên. Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết quy định trên được ban hành thể theo lời khuyên từ Bộ Y tế nước này. Bộ trưởng Y tế Úc Greg Hunt cho biết ông đã yêu cầu nhóm cố vấn về tiêm chủng xem xét khung thời gian triển khai các mũi vaccine ngừa COVID-19 tăng cường để nâng khả năng chống lại chủng virus SARS-CoV-2 mới cho người dân. Hiện khoảng 87% dân số Úc trên 16 tuổi đã được tiêm chủng đầy đủ, cao hơn tỷ lệ ở Hoa Kỳ, Anh và phần lớn Tây Âu. Nếu không có sự xuất hiện của biến thể Omicron, Úc sẽ mở lại biên giới cho những người có thị thực nước ngoài vào ngày 1 tháng 12 tới, bước đệm để Canberra khởi động lại du lịch quốc tế sau thời gian dài đóng cửa phòng chống dịch. Ông Morrison cho biết, việc tạm hoãn đón khách quốc tế sẽ cho Úc thời gian thu thập thông tin về biến thể Omicron, bao gồm hiệu quả của vaccine, nguy cơ nhiễm bệnh, ảnh hưởng sức khỏe. Hôm 28 tháng 11, Úc đã ra lệnh cách ly 14 ngày đối với các công dân trở về từ 9 quốc gia châu Phi, nơi phát hiện biến thể mới Omicron mà WHO cảnh báo có nguy cơ lây lan cao hơn các biến thể trước đó của COVID-19. Sau gần 2 năm đóng cửa, biên giới giữa Malaysia và Singapore đã chính thức mở cửa trở lại, cho phép những người đã tiêm chủng đi qua cửa khẩu mà không cần phải cách ly. Nhóm du khách đầu tiên từ Singapore đã băng qua biên giới hai nước vào sáng thứ Hai ngày 29 tháng 11. Trước đó, khu vực này được xem là biên giới trên bộ nhộn nhịp nhất thế giới, nhưng đã phải đóng cửa đột ngột kể từ tháng 3 năm ngoái, khiến hàng chục nghìn người mắc kẹt ở cả hai phía, đẩy các gia đình vào cảnh chia cắt và người lao động thì lo ngại về việc làm của họ. Từng là một trong những biên giới đất liền nhộn nhịp nhất thế giới, cửa khẩu này đã được mở lại vào thứ Hai cho những du khách đã được tiêm chủng sau gần 2 năm bị đóng cửa. Việc biên giới đột ngột bị đóng cửa vào tháng 3 năm 2020 khiến hàng chục nghìn người mắc kẹt ở cả hai phía, bị chia cắt gia đình và lo sợ về việc làm của họ. Một số du khách đang đứng đợi xe buýt để đến thành phố biên giới Johor Bahru của Malaysia cho biết họ rất mong đợi cơ hội đoàn tụ với gia đình và bạn bè, nhưng vẫn lo ngại biên giới có thể bị đóng cửa một lần nữa do biến thể coronavirus mới Omicron. Theo Reuters, mặc dù đã tiêm vaccine nhưng cả Singapore và Malaysia đều yêu cầu du khách phải kiểm tra COVID-19 âm tính, một động thái do lo ngại về biến thể mới. Theo thỏa thuận mới giữa hai nước, tối đa 1.440 du khách từ mỗi bên có thể qua biên giới đất liền mỗi ngày mà không cần kiểm dịch nếu họ có quốc tịch, là thường trú nhân hoặc có thị thực dài hạn tại nước đến, theo hướng dẫn do chính phủ Singapore công bố. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo của FBNC.